Đây sẽ là một tiết mục tôi nghĩ là cực kỳ thú vị. Nó ngoạn mục, bất ngờ. Dạng tiết mục này đã từng được trình diễn ở thế giới, nhưng ở phiên bản dạng tranh màu, chứ không phải là tranh trắng đen như thế này. Một trường phái vẽ hoàn toàn mới lạ. Thưa quý vị, đó là trường phái vẽ nét rối. Nét rối là gì? Là tự nhiên cứ vẽ đại nguệch ngoạc, 5 phút sau cái nó ra một cái hình đẹp thiệt đẹp. Và đây là những bức tranh của tất cả những nghệ sĩ mà chủ nhân của bức tranh này yêu mến và đã họa lại. Cái người vẽ này á, làm cho cái bức tranh nó cực kỳ có hồn. Những cái nét rối này nó rối thiệt là rối. Khi mình gom nó lại thành một cái bức ảnh như vậy, mình nhận diện ra cái nhân vật đó và cả cái thái độ của nhân vật đó trong bức ảnh. Và thưa quý vị, 80 bức tranh này có phải là để nhớ nó hay không? Hay còn điều gì khủng khiếp hơn? Chúng ta không thể tưởng tượng được hết cuộc sống này sẽ ra sao khi mọi thứ bỗng trở nên hỗn độn. Cứ như vậy, chúng tạo thành những điểm rối ren trong một nhịp sống tách bạch. Tôi là Sơn Tùng, nhưng tôi không đam mê ca hát. Tôi chỉ là một người bình thường giữa cuộc sống nhộn nhịp của Sài Gòn, cho đến khi tôi bắt đầu cầm bút vẽ. Nét thẳng, nét ngang, nét xiên, đường tròn. Không, tôi vẽ chúng bằng nét rối. Những đường nét tưởng chừng như không thể tạo nên một hình dạng gì, nhưng chính chúng lại phát huy tác dụng khi được tập hợp lại thành những cục rối. Cái tên mà tôi đã tự đặt khi tìm hiểu chúng. Các hình ảnh, sự vật bình thường lại trở nên sống động hơn bao giờ hết khi nằm dưới nét bút rối của tôi. Những đường nét rối như chính nội tâm của tôi vậy. Những kỷ niệm thời cấp 2 thật đáng buồn khi bị ai đó xem thường. Điều đó đã khiến tôi trở nên nhút nhát và tự ti về những gì mình đang làm. 3 năm là khoảng thời gian tôi đã dành ra để nghiên cứu những đường nét này. Và giờ đây tôi tự tin rằng mình có thể nhận ra muôn vàn bức tranh chỉ từ những nét rối. Bạn đang hoài nghi về năng lực của tôi đúng không? Hãy chờ xem tôi làm được gì nhé. Không ca hát, chỉ vẽ. Sơn Tùng. Bạn em chắc nó hay ghẹo em lắm hả? Dạ, cũng nhiều người ghẹo lắm. Tự nhiên dính cái tên ngầm ngôi sao, khổ thiệt là khổ. Thường thì mọi người hay gọi em là Tùng Sèn. Tùng Sèn. À, Tùng Sèn. À. À quên. Em chào Chí Thành, em chào ban giám khảo. Em chào khán giả. chào khán giả. Ừ, đúng rồi. Gì đúng dữ vậy Tùng? Lần đầu tiên đứng ở một sân khấu lớn đúng không? Dạ đúng rồi. Không sao hết. Em có cần lấy miếng nước tăng lực cho em uống tỉnh táo lại. Những bức tranh này là em vẽ từng bước luôn á hả? Dạ đúng rồi, một mình em vẽ. Cái này nó có cái trường phái về tranh này hay không? Hay cái này là em sáng tạo ra? Trước đây thì em chưa biết tới, là em vẽ theo cái kiểu như là tự do thôi. Em kiểu không có thích vẽ theo cái kiểu mà bị gò bó. Nhưng mà sau này em thấy được là trên báo chí á, những người nghệ sĩ ở bên nước ngoài là người ta đã sử dụng cái này lâu rồi. Rồi em có nghiên cứu thêm về nó hay không? Hay là vẫn cứ tiếp tục cái đam mê của mình vậy thôi? Thật ra em không nghiên cứu đâu. Em vẽ theo họ, dần cái khả năng mà nó có là mình có thể vẽ được bất cứ cái gì theo cái cách vẽ này luôn. Gọi là bất cứ cái gì hả em? Dạ. Ồ, thưa quý vị là bất cứ cái gì. Thưa quý vị, ngày xưa tôi đi học, thầy tôi bảo rằng là đề tài vẽ con chuột và trang trí con chuột tôi vẽ rất là tỉ mỉ, từng nét một. Tôi tô, tôi làm đậm làm lợt. Tôi về tôi khoe mẹ tôi. Mẹ thấy bữa nay vẽ con chuột hay không? Mẹ nói, ủa sao con vẽ con trâu lạ vậy con? Tôi không biết mẹ tôi nhìn cái góc độ gì mà từ một con chuột nó ra một con trâu mà nó không có một cái liên quan gì. Thì tôi biết là tôi vẽ xấu cỡ nào. Lớp 1 tôi đã từng vẽ 9 bức tranh kinh điển hình gấu bông. Tô màu xong tôi bán với giá 1.200 một bức. Hồi đó quý vị biết là còn có cái tờ 200 nha. Đúng rồi. Tôi đi ra nhà bạn hàng xóm, tôi bảo nó mày mua đi, tranh này về sau bán sẽ có giá. Tao đã đọc sách rồi, Picasso bán cái tranh hồi xưa cho có bánh mì không cho người ta chết đi, cái tranh này bán triệu phú. Mày lo mày mua tranh của tao đi.
Và nó nghe nó rất là vui, nó nói là bây giờ tôi còn 700 thôi, 1.200 tao không có. Ê quá, bán vừa bán xong về mẹ nó quýnh nó quá trời. Tụi mày ngu cho tiền mày không ăn, mày điên khùng mua cái này để làm cái gì. Lúc đó tôi vẫn căm phẫn cái cô hàng xóm. Tôi bảo rằng tại sao dập tắt ước mơ của một đứa bé. Tôi thấy ngày hôm nay tôi cảm ơn cô đã thức tỉnh tôi, vậy tôi không theo ước mơ là họa sĩ. Nó khủng khiếp như vậy. Cô mua. Bây giờ tôi nợ bạn ấy 700 đó thưa quý vị. Tôi thật sự là rất là muốn quý vị giám khảo xem qua những bức tranh này nó có hồn như thế nào và nó phức tạp, nó rối như thế nào. Mời quý vị cùng xem qua. Tôi rất là khó chịu khi từ nãy giờ tôi nghía qua 80 bức tranh này không có cái mặt tôi ở trên đó. Thanos rồi Alien em vẽ mà Trấn Thành thì không hề có. Thưa quý vị, bạn Tùng đã vẽ ở đây là Alien, Venom, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Nhà hát thành phố Hồ Chí Minh. Vâng, đây là cục điện. Dạ. Khi mà mình nhìn vào những cái nét vẽ nó chỉ là những nét vẽ đen trên giấy trắng thôi, nhưng mà cái ánh mắt của các nhân vật rất là có hồn. Tôi nghĩ là đó là cái thành công lớn nhất mà Sơn Tùng đã đạt được với những cái tác phẩm của mình. Xin cảm ơn quý vị. Đây không phải là phòng triển lãm tranh. Dạ. Mình ngó qua sơ thôi thưa quý vị. Thử thách khôi phục mảnh vỡ. Trên sân khấu có 80 bức tranh khổ A4 được vẽ bằng những nét rối độc đáo và hoàn toàn không giống nhau. Cắt mỗi bức tranh theo tỷ lệ 3x3cm sẽ tạo ra 5.040 mảnh ghép riêng biệt. Người khiêu chiến có thời gian quan sát và ghi nhớ. Sau đó, giám khảo sẽ tùy chọn 3 mảnh ghép bất kỳ từ 3 bức tranh. Người khiêu chiến phải quan sát, căn cứ vào thông tin trên mảnh ghép đó và điền đúng vào vị trí của bức tranh ban đầu. Đúng vị trí 2/3 bức tranh. Thử thách thành công. Chúng ta cần thời gian để bạn nhớ được ngay trong đầu mình số thứ tự của từng bức tranh này. Khi bắt đầu quan sát thì mình luôn trấn an mình trước là phải luôn bình tĩnh, tận dụng mọi thời gian để mình quan sát thật là kỹ những thứ mà mình cần quan sát. Ngay lập tức là mình đã hệ thống lại những bức tranh mà có cùng chủ đề và mình áp dụng cho những bức phía sau luôn. Mình tiếp tục tưởng tượng những đường nét đó sẽ đi tới đâu. Khó nhớ nhất là những bức tranh về nhân vật nam. Nếu mà có nhiều cơ mặt thì nó sẽ dễ dàng hơn một chút để mình liên tưởng. Bức tranh nữ thì có phần tóc nữa, mà phần tóc thì nó còn rối hơn rất là nhiều so với những bộ phận khác. Dạ xong rồi anh Thành ơi. Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã trải qua 50 phút thời gian dành cho bạn để ghi nhớ lại 80 bức ảnh hoàn toàn mới và những chi tiết mình đã vẽ trên đó. Bây giờ, mời em về ghế khiêu chiến. Mỗi một vị giám khảo lấy cho tôi đúng một cái mảnh ghép nho nhỏ 3x3 đó. Nếu như bạn ráp đúng vào trong cái bức tranh, bạn phải đúng cái số thứ tự luôn của bức tranh 2/3 thì bạn hoàn thành nhiệm vụ này. Đúng là các giám khảo có làm khó Sơn Tùng một tí xíu. Tiên chọn cái khoảng không có ngay trán, bởi vì cái trán thì đa phần là trắng thôi và nó chỉ có những cái nét không thể nào xác định nó thuộc cái trán của nhân vật nào. Mình rất là kỳ vọng ở cái năng lực của bạn ấy, nhưng mà mình cũng muốn thử thách xem có thực sự là đáng kinh ngạc như là những gì bạn ấy chia sẻ hay không.
Tôi chọn phần dưới chỗ này của con chó này, là cái phần đó cái khoảng trống màu trắng nó nhiều lắm, nó rất là dễ lẫn lộn với lại những cái bức tranh khác. Tôi lựa cái chỗ ích kỷ nhất để tôi thử thách bạn, là tại vì tôi là người cho bạn điểm tối đa. Trong quá trình mà các giám khảo khác đi lựa chọn những bức tranh thì tôi cũng có tư vấn cho các giám khảo khác là nên chọn mảnh ghép mà ở trong những cái vùng trán hoặc là những cái đường viền nơi mà có rất là nhiều nét giống nhau, mặc dầu là độ đậm hoặc là độ nhạt không như ý, nhưng mà ở trong những cái vùng như vậy nó chỉ có một vài nét thôi, cũng rất là khó để phân biệt, để muốn là làm khó xem là Sơn Tùng có thể là chinh phục được hay không. Quý vị và các bạn thân mến, chúng tôi đã chọn ra 3 miếng. Bạn sẽ tìm ra cái mảnh ghép ở cái bức ảnh số mấy? Mời bạn. Mới đầu nhìn thấy những mảnh ghép đó thì mình cảm thấy rất là bối rối, kiểu như có cảm giác chưa nhận diện được đó là bức tranh nào á. Mình quan sát rất là kỹ 3 mảnh ghép đó để mình xác định cái đường nét tiếp theo của những mảnh ghép bị cắt nó sẽ đi như thế nào, rồi mình sẽ hình dung ra nó thuộc cái tự thứ bao nhiêu, rồi mình mới dám ghi ra đáp án. Sang mảnh ghép thứ hai, mình nhìn một cái là mình bất ngờ, bức tranh này mình đã quan sát rất là kỹ, mình ngay lập tức ghi đáp án luôn và không cần phải suy nghĩ gì hết. Tôi nghĩ rằng đây là một cái thử thách khó, nhưng mà tôi có một cái cảm giác rằng là Sơn Tùng có thể chinh phục được cái thử thách này. Mình nhìn mình không biết được là ô số 3 là thuộc bức tranh nào. Cảm giác run và hồi hộp của mình lại tăng lên rất là nhiều, mất rất là nhiều thời gian để nhận biết được nó thuộc bức tranh nào. Để nhớ được những nét rối này hoàn toàn không phải là điều đơn giản. Liệu rằng Sơn Tùng có dễ dàng vượt qua? Dạ rồi, em xong rồi. Vâng, bạn đã có kết quả thưa quý vị. Xin mời các cô trợ lý khoa học giúp chúng tôi đối chiếu kết quả. Thưa quý vị, với cái mẫu đầu tiên nó là như thế này. Tôi nói thật, tôi giờ tôi không hiểu là nó nằm ở cái khu vực nào trên cái lãnh địa tranh ảnh này. Và đáp án đầu tiên bạn dành cho cái mảnh ghép này là nằm ở cái ô tranh số ...45. Chính xác. Phi thường thưa quý vị. Ban đầu thì mình bị nhầm lẫn bởi số 44, mà lúc mình nhớ lại thì 44 đâu phải là bức tranh của ông đấy đâu, nên mình đã thay đổi lại là 45. Oh my god. Trời ơi trời, cái gì vừa xảy ra trước mắt tôi vậy trời. Đây là mảnh ghép thứ hai. Quý vị có nhớ là tranh số mấy không? Chị Vân chỉ được cái chị thương bạn lắm, chị tốt tánh lắm, chị lấy ngay cái miếng mà nó không liên quan. Ơi Dạ chị đây. ơi. Thưa quý vị, hồi tôi nói thiệt cái này mà mình có đảo một người ta nhìn cũng không ra nữa thì cái nó rối như tơ vò. Và đáp án của bạn chọn là... Thực sự khi mà tôi chờ đợi cái thời gian để mà bạn có thể giải những cái đáp án mà chương trình đưa ra, nó hồi hộp còn hơn là coi đá banh nữa. Có một số 3. Ba bảy. Rồi bấm ba. Bạn ghi đó là chữ chó rồi đó, nhưng mà tới chừng bạn đọc số thứ tự thì đọc sai, tiếc, dễ sợ tiếc luôn. Em trai ơi,
Em có biết cái này là bức ảnh của con chó không? Hay là em không biết mà em nghĩ đó là của Einstein? Nó phần phía dưới của con chó. Em nhớ lộn số thứ tự á. Mình đã khá là tự chủ vì chắc chắn là đúng, không có kiểm tra lại kỹ. Thực ra cái miếng này á nó không có liên quan gì tới cái miếng bamba này hết. Dạ, Tìm đúng không rồi. có, thành ra là chắc chắn là nhớ lộn số thứ tự. Đúng rồi. Tại vì cái này là bạn mới vừa học ở đây. Như vậy là 1 đúng 1 sai. Chúng ta sẽ đến với mảnh ghép cuối cùng quyết định sự thắng thua trong cái phần thi này. Tôi cảm thấy rất là căng thẳng khi mà bạn ý lựa chọn mà chưa đúng ở cái phương án thứ hai. Yên tâm đi Sơn Tùng, chú là người hiền chứ bao giờ gặp lành. Phải nêu đúng vị trí 2 trên 3 bức tranh mới vượt qua thử thách. Liệu lần thất bại này có quyết định được kết quả cuối cùng của Sơn Tùng? Nhà báo Lại Văn Sâm nên là lấy một cái nó rối không còn chỗ nào để rối hơn. Và đáp án của bạn là chính xác. Tôi đã nói rồi. Chúc mừng em thưa quý vị. Và đó là Sơn Tùng. Yeah. Khủng khiếp. Trời ơi trời. Tôi không tưởng tượng được cái chuyện này. Tôi nói thiệt, nó quá sức tưởng tượng của tôi. Khủng khiếp thật. Tôi muốn một tí cảm xúc của những vị giám khảo nơi đã cho 4 điểm. Em với anh Sâm cho 4 điểm nhưng lại là hai cái sự lựa chọn mà bạn ấy đoán đúng. Đúng chưa? Sao tự nhiên bán Cái gái gì qua? nó cũng Như vậy có nghĩa là dạ Bán vâng thưa quý gái vị, qua có tôi những là chuyện sao? mình thấy vậy mà không phải vậy. Dạ. mình là động lực đúng không anh Sâm? Đúng Mình rồi. là động lực để bạn làm đúng. Bản thân tôi á hồi đó dạy con Mà mà chơi cái trò ghép tranh mà không bao giờ ghép được một cái tranh nào. Khổ vậy đó. Thực ra thì tất cả những cái gì mà Hồng Vân nói thì chúng tôi cũng thế thôi. Trí tuệ nó hạn hẹp lắm. Thì so với các bạn có mặt ở trong chương trình Siêu Trí Tuệ Việt Nam này, chúng tôi quá nhỏ bé. Nếu mà giỏi lắm là mình như kiểu phê bình văn học ấy, đúng không? Dạ, đúng Là rồi. mình không viết được tác phẩm nào nhưng mà mình Nhận xét. đọc tác phẩm và mình có cái ý kiến của mình. Thì nó có quá nhiều tác phẩm xuất sắc cho nên là chúng tôi cho cái thang điểm này là dựa trên những gì mà chúng tôi chứng kiến. Nhưng mà trước khi cho điểm thì mình chưa thấy nó ngợp. Nhưng sau khi thi xong anh thấy ngợp chưa anh? quá choáng Chắc ngợp. chắn là siêu phàm, bởi vì nếu bạn ấy không có một cái trí nhớ tuyệt vời, một cái trí nhớ siêu phàm, bạn không thể nào bạn làm được Dạ. công việc vừa rồi, kể cả đấy là đứa con tinh thần của bạn. Anh Nam, anh nghĩ thế nào về tiết mục vừa rồi? Tôi cũng chia sẻ quan điểm của tôi là cái góc nhìn về cái độ khó của cái tiết mục này. Vì là cái nét đánh dối là nó theo cảm xúc, cho nên nó sẽ không có cái bức tranh nào có những cái nét mà tương ứng với cả cái bức tranh nào cả. Nhưng mà tôi cũng nghĩ rằng là dù là một cái tác phẩm của mình đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà chúng ta nhớ hết toàn bộ những cái gì mà mình đã viết ra. Hơn nữa thì tôi có quan sát rằng là 3 giám khảo của chúng ta cũng muốn là thách thức bạn ấy. Chúng ta chọn những cái bức tranh nó không có nhiều cái cơ sở dữ liệu để phân chia về độ đậm nhạt. Mọi người hãy nhìn nhận rằng tiết mục này ở trong cái khoảng thời gian chương trình đưa ra thử thách thì cực kỳ khó. Em có cái gì muốn nói giám khảo không? Để cho người ta cảm thấy rằng là mình có một cái gì đó đáng để người ta lưu luyến mình. Dạ là em có vẽ một vài bức tranh á để tặng cho các vị giám khảo á. Đó. Các thí sinh đến với chương trình nên học cái cách cư xử của bạn này. Nhưng cho điểm lỡ cho điểm rồi. Đúng rồi. Em phải đưa ngay từ đầu là phải cái điểm em nó cao rồi. Tôi chưa cho điểm ấy. Đó, anh Nam chưa cho điểm, em làm sao thì làm, tôi nói cho em nghe. Nhưng mà hình anh em thì em chưa có kiếm được, em chưa có vẽ. Trời Thế là ơi, xong chết rồi, em Chết rồi. rồi. Toi rồi. Bây giờ nếu như anh Nam cho điểm thấp chứng tỏ ông này thù vặt. Bây giờ nếu mà điểm cao chân dung, điểm thấp ra biếm họa. Xin bạn hỗ trợ cho coi thành phẩm đi ạ. Trời ơi! Sao tóc tiên đẹp lộng lẫy vậy trời? Bản chất nó sao nó vậy thôi anh ơi. Wow. Bạn ấy đã chọn một trong những bức hình mà Tiên thích nhất ở bản thân mình. Và bạn ấy vẽ cẩn thận chi tiết tới mức mà bạn ấy còn vẽ luôn cả 2 cái nốt ruồi trên mắt Tiên nữa. Mà cái điểm này thì nhiều khi không để ý thì sẽ không thể nào vẽ ra được. Trời ơi, sao nó Đẹp vẽ tóc quá. tiên đẹp dữ vậy trời? Đó vậy anh Sâm.
Ui, Sao mặt tôi lắm lông thế này? mặt anh trẻ quá đó. So với đều lắm. Rất là cảm ơn em. Rồi. Chúc mừng em đã thành công. Vâng, và Cảm vẫn ơn Trần không rất nhiều. có hình của tôi. Và cái người cho em 5 điểm em không vẽ luôn. Vì Hồng Vân ngồi chơi luôn. Đã ngồi chơi bời thôi. Em không có biết khách mời là ai á. Trước khi đến một chương trình, điện cho ban tổ chức. Bữa nay ai chấm em vậy? Thật ra thì em cũng có một bức để cho tặng anh Thành luôn. Giờ mới hình em. Cái bộ ảnh này là tôi mới vừa chụp gần đây. Và tôi chưa có công bố. Wow. Thật sự ra mà nói thì tôi rất là hài lòng. Ít ra nó phải vậy chứ em ạ. Anh thấy em chính ra là người tử tế và tốt tánh đó chứ. Thật ra là Để nhìn cho anh từ Nam xa cho điểm là đi mình- kìa. đâu phải ai cũng được vẽ. Em hy vọng rằng là anh cũng vì thằng bé nó còn trẻ thế anh. Dạ. Không có cái chuyện đấy đâu. Mặc dầu là anh Sâm cũng gây áp lực cho tôi rất nhiều, với cả anh Thành cũng gây áp lực cho tôi rất nhiều ấy, nhưng mà điểm số này là điểm số dựa trên các cái tiêu chí về khoa học. Không phải là vì tôi được cái bức tranh này mà tôi nói đâu. Anh chấm cho nó tử tế. Mời điểm số đến từ giám khảo khoa học Trần Thành Nam. Điểm độ khó mà giám khảo khoa học dành cho em là 9 điểm, gần như tuyệt đối. Đây không phải là một tiết mục bình thường như chúng ta nghĩ đâu. Nó cực kỳ khó. Nó lại còn khó hơn nữa khi ở với một cái con người như bạn. Bạn bán một bức tranh đẹp như vậy chỉ với giá 200-300 ngàn. Nó đang chưa được đánh giá đúng với công sức của bạn. Bởi vì bạn là sinh viên mà, bạn còn trẻ. Và tôi tin chắc là sau cái chương trình này người ta sẽ đánh giá cao hơn về tài năng của bạn. Và sẽ có rất nhiều người liên hệ với bạn sau cái chương trình này. Những khi mà tôi cần những cái điều gì đó ý nghĩa cho một cái người thân nào đó của tôi sẽ liên hệ bạn. Tôi nghĩ là không có cái gì ý nghĩa hơn cái điều này. Ở nước ngoài những cái gì mà do con người làm ra, không phải do máy làm ra, nó mắc tiền dễ sợ lắm. Anh gửi tặng cho em, thay vì em bán bức tranh này 200 đúng không? Dạ. Bây giờ bán bao nhiêu? Dạ bây giờ em bán là 230. Muốn ráng lên 30 cái thằng nói thách dễ sợ, mới thấy khách thích cái mày lên mày tăng giá. Anh Thành sẽ mua bức tranh này của em với giá 2,3 triệu, 10 lần giá trị bức tranh của em. Và anh hy vọng rằng 2,3 triệu này là cái giá sàn của anh Thành, để những năm sau khi anh gặp lại em trên đường đời, cái bức tranh của em sẽ được người ta đánh giá gấp 10, thậm chí gấp 100 lần từ con số 2,3 triệu của anh. Em sẽ bán được những bức tranh 230 triệu, thậm chí là 2,3 tỷ. Chúc em thành công.